Dạ. Anh chị các bạn thân mến, bây giờ khoảng tầm hơn 5 giờ chiều ở Sài Gòn nha. Hiện tại mình đã có mặt ở quận 7. Nếu như anh chị các bạn đã từng biết về ở quận 8 á, là có làng ốc. Thì ở quận 7 này á, thì mình phát hiện ra cũng có một cái làng, không phải làng ốc, đó là làng cháo ếch mọi người. Trên con đường khúc mà đường Nguyễn Hữu Thọ này á, từ cái cầu mà kênh Tẻ tới cây cầu Nguyễn Hữu Thọ quận 4 á, là rất là nhiều quán cháo ếch luôn. Và cái quán cháo ếch này hôm nay mình chia sẻ tới mọi người đó là quán Mr. Nghiêm cháo ếch Singapore. Địa chỉ là 55 Nguyễn Hữu Thọ, khu phố 2, Tân Hưng, quận 7 nha. Cái này phục vụ 24 giờ, rất là chắc lâu rồi. Hiện tại bây giờ là hình như là 5 giờ mới bán. Đó. Có số điện thoại luôn, mọi người xem nha. Bản rất là to. Còn bây giờ mình sẽ vào mình chia sẻ cho mọi người coi quy trình chế biến này coi như thế nào, giá cả với chất lượng ra sao. Mọi người tham khảo nha. Mình vừa tới là quán mới giờ mở ra luôn và mình thấy là có khách ngồi đợi rồi mọi người. Cháo thì mới vừa ra được 1-2 tô đầu tiên nè. Để than vẫn còn đang đập ra. Đó, hồi nãy mình có liên hệ với anh chủ rồi, anh nói khoảng tầm 7-8 giờ anh mới có mặt ở đây. Mình đi rất là sớm để chia sẻ cho người quy trình. Không biết là một tí anh có lại sớm hay không để mình hỏi anh một số câu nữa. Đó, ở phía trong là có chị phân chia cháo ếch phía trong. Phân chia ếch, còn bên ngoài á, là có 2 người nướng nè. Ok. Rồi, mình sẽ quay một vài khung cảnh sơ chế ban đầu cho anh chị các bạn xem tham khảo. Ở đây mình sẽ dùng một size thôi hả chị? Cái nồi một size thôi. Cái không, cái lớn cái nhỏ. Cái này là lớn hay nhỏ chị? Cái này nhỏ, này là lớn. Dạ. Cái này là lớn nè. Lớn 3 con. Lớn nhỏ là 3 con. Dạ. Trong đây có đường, có bơ. Cái này là tỏi mọi người. Chị quán của chị là bán từ mấy giờ? Từ 4 giờ sáng. Từ mấy giờ bán chị? 4 giờ chiều tới 4 giờ sáng. 4 giờ chiều hồi sáng, hồi nãy em đi 5 giờ là chị chưa bán. Tại cái ngày dạ. Chứ mà đâu dám dọn đâu chứ 4 giờ dọn thì. Dạ thường là 4 giờ rồi. Cái đó là xả sắt ra hả chị? Hả? Cái này là xả sắt đúng không? Xả. Dạ. Thơm quá trời luôn. Dạ. Vào ra luôn. Ếch là em thấy chị ngâm đá cho nó tươi hả chị? Ở những... Dạ. Có ếch sống mà mình dạ. làm ra. Một tô nhỏ vậy là 2 con hả chị? Ồ, 2 con em thấy quá trời. Cái đùi bự quá trời luôn. Đó, mọi người thấy quy mô chưa? Còn cái tô lớn này là 3 con nè. Hỏi Châu coi có vậy 3 phần cây dừa đó. Cái tô nhỏ 2 con là bao nhiêu tiền hả chị? 60 còn 3 con. 3 con 90. Dạ. Cái mùi này giống ở bên Singapore á. Dạ. Có cái đây là giống thôi chứ mấy cái khác là tặng là tương không. Dạ. Ăn cua lợn mà chị cũng không biết được cái gì trong đây nữa. Dạ. Cái đó thôi chủ. Để đợi anh chủ qua. Một cái tô lớn, tô nhỏ hết rồi mọi người. Bây giờ là chị đang làm trước như thế này. Có một cái ngoài nguyên liệu ở đây thì mọi người có thể xem và thấy được. Còn có 3 cái nước sốt kia là bí quyết riêng của quán. Mình bán ngày nào cũng bán á chị, rằm mà có nghỉ không chị? Dạ. Rằm mùng 1 là bán hết luôn.
À. Nên gọi là bán suốt luôn. Dạ bán suốt luôn. Mình thấy ngay chỗ này thơm mà cái xả vô luôn. Mình thấy là chị vào trước liên tục. Ồ, có cháo cua nữa hả chị? Sao mà À, bao nhiêu một tô đó? cái này tùy theo mình, tùy theo con. Dạ. Đăng ký. À dạ. Đây có cháo cua nữa mọi người, ngoài cháo ớt thì có cháo cua. Gia vị và nước sốt thì cũng giống nha. Cua đây là cua thanh tha gạch hả chị? Cua thịt nhập luôn. Dạ. Mình phải làm trước như vậy hả chị? Dạ. Qua cái lò đó, xào lên. À. Thơm quá trời luôn. Mình ấn tượng nhất vào cái mùi xả. Hôm nay chị vào liên tục luôn. Đó, sau khi cái chị này bên đây phân chia gia vị thì sẽ chuyển qua bên đây. Chuyển qua bên đây có hai người cái cháo hết trên những bếp lửa nè, hàng rất là lớn luôn. Cái này là chính rồi. Wow. Cái này chắc là size to rồi mọi người. Nóng quá. Đây là cháo cua này. Ồ, mình phải đảo liên tục vậy hả chị? Dạ. Cái đó là nước dừa. Dạ. Đồ ấy ngon thôi. Một cặp đâu? Khi nào thì mình cho nước dừa vào được để cho nóng hay sao? Dạ, nó nóng nó sôi lên. Dạ. Nó sôi lên sẽ cho nước dừa vào. Để mình xem cái quy trình làm cháo ớt như thế nào. Lần đầu tiên mình mới đi quay cháo ớt và ăn cháo ớt chia sẻ cho mọi người luôn. Đó. Thì rất là sớm luôn. Nước dừa, còn bên kia là chị kia cho bột vào hả chị? Mình đổi qua bên đây có mùi cháo ớt rất là thơm. Có mùi ớt thôi chứ chưa có cháo mọi người. Anh thấy là hai chị này phải đảo liên tục không bị khét. Đây mình thấy có ớt, tiêu, còn đây là bột.
mất bao lâu thì chín được cái tô này chị? Khoảng 5-10 phút gì đó anh. Ờ. Nó làm liên tục luôn rồi. Ở đây ngoài ăn tại chỗ mình thấy có đơn hàng của Now nữa nè. Đây là cái rế mọi người, khi mà cái nồi nóng mình bỏ vào cái rế này. Đó. Có nhiều rế luôn. Ăn cháo ếch thì phải có nhiều nguyên liệu đi kèm như là bầu mọi người. Đó. Còn đây là bông cải nè. Rau này bao nhiêu một dĩa ăn ha? Dạ 10.000. Rồi, cảm ơn nha. Mình thấy ở bên đây có chú bảo vệ giữ xe luôn. Còn không biết có lấy tiền không nữa, tí nữa mình ra thử coi như thế nào. Tại lần đầu tiên mới ghé ăn ở đây. Không gian thì rất là thoải mái luôn, mình ngồi ở trên vỉa hè như thế này. Nhưng mà không sợ mưa nha, tại đây có một cái tấm bạt như thế này. Đó. Một cái phần cháo ếch size nhỏ nha, 60.000 là cái tô này thôi, cái tổ này thôi. Ở dưới thì có một cái lót, một cái rế để chống nóng, nhưng mà mình cảm nhận hơi nóng, bốc ra. Thơm ghê luôn, mình cảm nhận là thơm, bị giống như kho ếch vậy mọi người. Mùi xả, mùi tiêu, hầu như là mình không nghe mùi tanh của ếch. Đó, một cái tô tỏi như thế này là 60, được 2 con, tủ lớn là 3 con. Một cái đùi bự ghê luôn. Mọi người thấy nè, đụng vô cái lắm, siêu xèo, hành rất là nhiều. Rồi đây, một cái tô cháo mè, tô cháo bự như thế này 10.000 một tô. Bán riêng nha mọi người, cháo bán riêng nha, 10.000. Nếu mà anh chị các bạn nào muốn ăn thêm bánh mì là 5.000 một ổ. Đó. Nhưng mà thường thì ăn cháo là cháo ếch thôi, chứ mà nói bánh mì ếch hết. Thì bây giờ mình sẽ thưởng thức cái vị như thế nào, để cho mình một cái chén riêng. Hành rất là nhiều. Đó, nguyên cái đùi ếch. Rồi thấy xả nè,
một vài gia vị hồi nãy mình có quay mọi người xem lại nha. Còn 3 cái loại nước sốt á thì cái đó là bí quyết của quán. Anh chị các bạn nào có biết thì có thể comment ở bên dưới cho anh chị các bạn khác á, xem tham khảo. Nước rất là sệt. Đó. Đó, mình thử coi. Thơm quá. Cái nước sốt đó mọi người thì vị đó đậm đà, mình mà ngọt ngọt, cái hậu nó thì ngọt, thơm, cay nồng mọi người. Thì cái đậm đà đó để mình ăn với cháo trắng không có vị này. Cay nồng lắm. Mình thử cái miếng ớt coi như thế nào, còn có chắc thật không? Ớt phải tươi mới được. Hồi nãy thì mọi người xem là ớt tươi. Đó. Thịt ớt ngon, gia vị nó thấm vào cái đùi ớt luôn. Đó. Giờ là mình sẽ chan một tí cháo vào, mình sẽ chan một tí cháo vào rồi mình cho có tí mè luôn. Này ăn tô cháo ớt này chứ tóc mà hồi hộp. Còn như không có vị gì luôn, lạc và thêm mùi mè. Mình ăn một miếng thịt ớt với một muỗng cháo thôi, hai cái nó hòa quyện vào nhau coi thế nha. Một miếng hành ở trên. Cháo lạc và ớt đậm đà, hai cái nó hợp với nhau. Sẵn ra. Ôi, được nha. Tô cháo to mời nhé. Thịt ớt có độ ngọt vừa phải. Cái sụn cắn là ngon lắm mọi người. Quay nãy giờ mới nhớ ra đây có dĩa rau 10.000 mọi người. Đó, mình sẽ chấm với đậu rồng. Ăn cái này phải có rau mới được, mới ngon. Ăn nãy giờ liệu độ nóng nó giảm xuống rồi. Rồng rụm luôn á. Thêm một miếng cải nữa. Mình ăn thêm một miếng bầu nữa, bầu luộc. Mọi người ăn cháo ớt đó nên kêu thêm một dĩa rau này. Giòn giòn ngọt ngọt. Mình mới ra xong một cái tô cháo ớt. Tính phần của mình là một tô cháo 60.000, dĩa rau 10.000, tô cháo 10.000 nữa là 80. Anh chị các bạn mình thấy như thế nào thì để lại phần bình luận bên dưới. Còn bây giờ thì xin mấy bạn gặp lại. Anh chị các bạn mình nếu có yêu thích món cháo ớt Singapore vỉa hè Sài Gòn thì có thể ghé qua địa chỉ này mình trải nghiệm thử coi như thế nào. Còn bây giờ xin mấy bạn gặp lại mọi người vào những video tiếp theo. Quá trời luôn.